ở nhà thì mình nhờ cha mẹ, nhưng mà khi mình ra xã hội sống thì phải nhờ anh em. Có anh em, có bạn bè thì mới tồn tại được. Bao năm qua ta đã có nhau, tình anh em mãi không nhạt phai. Dù cho bao khó khăn, tình anh em vẫn luôn bền vững. Nhiều khi cố chấp khiến anh buồn, nhiều khi nóng tính khiến anh hờn. Nhưng người anh em ơi, sau đó ta lại cười vui. Vì ta không sinh ra cùng tháng cùng năm, không cùng cha cùng mẹ với nhau, nhưng tình anh em ta như chung một dòng máu. Dù cho mãi sau có thế nào, dù cho mãi sau ai sang giàu, luôn kề vai với nhau như anh em một nhau.